Chỉ một sai lầm nhỏ khi bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh sẽ đe dọa sức khỏe của bạn và gia đình. Nó có thể gây ngộ độc, phá hủy hệ tiêu hóa, thậm chí dẫn đến những hậu quả khôn lường. Hãy xem hết video này để phòng tránh nhé. Không phải thực phẩm nào cũng có thể bảo quản trong tủ lạnh. Một số thực phẩm khi để tủ lạnh không những làm giảm chất lượng mà còn có thể gây hại cho sức khỏe. Dưới đây là những thực phẩm không nên bảo quản trong tủ lạnh. 1. Khoai tây. Nhiệt độ lạnh dưới 7 độ C trong tủ lạnh làm tinh bột trong khoai tây chuyển hóa thành đường nhanh hơn. Khi khoai tây đã chuyển hóa thành đường, nếu chiên hoặc nướng ở nhiệt độ cao hơn 120 độ C, nó có thể tạo ra ecozanate, một hợp chất có thể làm tăng nguy cơ ung thư. Ngoài ra, khoai tây được bảo quản lạnh sẽ trở nên cứng, khô và mất kết cấu vốn có. Khi nấu lên, khoai tây sẽ bị sượng, ăn không ngon. Nếu bạn đang bảo quản khoai tây trong tủ lạnh thì đưa ra ngay và luôn nhé. Cách bảo quản đúng là để nơi khô ráo, thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. 2. Hành tây và tỏi. Hơi lạnh vào tủ lạnh sẽ làm hành tây mất đi mùi hăng đặc trưng, ảnh hưởng đến chất lượng món ăn. Hành tây có mùi rất mạnh, nếu không được bọc kín, nó có thể làm các thực phẩm khác nhiễm mùi khó chịu. Khi để trong tủ lạnh, hành tây dễ hút ẩm, trở nên mềm nhũn, dễ mốc và có thể phát triển vi khuẩn gây ngộ độc thực phẩm. Tỏi bảo quản trong tủ lạnh dễ mọc mầm, mất hương vị và sinh ra độc tố nếu bị mốc. Cách bảo quản đúng là để nơi thoáng mát, tránh ánh sáng, không bọc túi nan lan. 3. Mật ong. Tại sao để mật ong trong tủ lạnh là sai lầm? Ở nhiệt độ thấp, mật ong sẽ bị kết tinh, tạo ra các hạt đường cứng và khó sử dụng hơn. Điều này không làm mật ong hỏng nhưng khiến nó mất đi độ sánh mịn tự nhiên. Khi kết tinh, các enzyme và chất dinh dưỡng có lợi trong mật ong bị thay đổi, làm giảm hiệu quả của nó đối với sức khỏe. Mật ong có tính kháng khuẩn tự nhiên, nhưng nếu bị kết tinh và tiếp xúc với hơi nước, nó có thể bị lên men, tạo ra vị chua khó chịu và có nguy cơ gây đau bụng, tiêu chảy nếu sử dụng. Cách bảo quản mật ong đúng là để ở nhiệt độ phòng, nơi khô ráo, tránh ánh nắng trực tiếp, đồng thời phải đựng trong lọ thủy tinh hoặc nhựa thực phẩm có nắp đậy kín. 4. Bánh mì. Những nguy hiểm khi bảo quản bánh mì trong tủ lạnh. Nhiệt độ thấp trong tủ lạnh đẩy nhanh quá trình thoát hơi ẩm, khiến bánh mì trở nên khô, cứng và mất đi độ mềm xốp chỉ sau 1 đến 2 ngày. Khi để lâu trong môi trường lạnh, bánh mì dễ bị nấm mốc phát triển một cách âm thầm. Dù bạn không thấy vết mốc bằng mắt thường, nhưng độc tố nấm mốc có thể đã lan khắp ổ bánh, gây đầy bụng, tiêu chảy, thậm chí ảnh hưởng đến gan và hệ tiêu hóa nếu ăn phải. Một số loại nấm mốc trên bánh mì có thể sinh ra aflatoxin, một chất cực độc có thể gây tổn thương gan, suy giảm miễn dịch và là nguyên nhân dẫn đến ung thư nếu tiêu thụ trong thời gian dài. Cách bảo quản đúng là dùng hết trong vòng 1 đến 2 ngày, hoặc để bánh mì ở nhiệt độ phòng, bọc trong túi giấy hoặc vải sạch để giúp bánh thở và giữ độ giòn, tránh để trong túi ni lông kín vì hơi nước sẽ làm bánh mì bị ỉu. 5. Các loại dầu ăn. Khi dầu bị đông lại trong tủ lạnh, bạn sẽ cần đun nóng để dùng. Nhưng quá trình làm nóng đột ngột này có thể tạo ra hợp chất độc hại, gây ảnh hưởng xấu đến hệ tiêu hóa, gan và thận. Khi lấy dầu ăn ra tủ lạnh, nhiệt độ thay đổi liên tục sẽ làm dầu ăn sẽ bị phá vỡ cấu trúc phân tử, tạo ra các gốc tự do đến nguyên nhân hàng đầu gây ung thư, đột quỵ và bệnh tim mạch. Dầu ăn hấp thụ hơi nước khi để trong tủ lạnh, tạo điều kiện cho vi khuẩn sinh sôi. Kết quả, dầu bị ối nhanh hơn, có mùi khét và khi sử dụng có thể gây ngộ độc thực phẩm, buồn nôn, tiêu chảy, thậm chí nhiễm trùng đường ruột. Cách bảo quản dầu ăn đúng là để ở nơi tối, mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Dùng chai hoặc hộp kín để tránh oxy hóa. Tuyệt đối không bỏ dầu vào tủ lạnh nhé. 6. Sốt cà chua, nước mắm, tương ớt. Nhiệt độ lạnh làm sốt cà chua đóng cặn, thay đổi cấu trúc. Khi để lâu trong tủ lạnh, sốt có thể bị lên men, sinh vi khuẩn có hại, gây ngộ độc thực phẩm. Khi để trong tủ lạnh, nước mắm bị đóng muối, làm mất đi lượng đạm tự nhiên. Nếu sử dụng nước mắm bị biến chất trong thời gian dài, bạn có thể đối mặt với nguy cơ sỏi thận, cao huyết áp và rối loạn tiêu hóa. Tương ớt chứa giấm, muối và chất bảo quản tự nhiên, nhưng khi để trong tủ lạnh, độ ẩm cao có thể khiến vi khuẩn phát triển, làm tương bị nhớt, chua và nhiễm khuẩn. Ăn phải tương ớt bị hỏng có thể gây tiêu chảy, ngộ độc thực phẩm, thậm chí rối loạn đường ruột. Cách bảo quản đúng ở đây là đậy kín nắp và để nơi thoáng mát. Bạn có đang mắc phải sai lầm nào không? Hãy kiểm tra ngay tủ lạnh của mình nhé. Một loại thực phẩm có thể là thuốc bổ hoặc thuốc độc, tất cả phụ thuộc vào cách bạn sử dụng. Nếu bạn muốn bản thân và gia đình của bạn hiểu rõ về cách sử dụng thực phẩm, tránh những sai lầm đáng tiếc ảnh hưởng đến sức khỏe, thì Anchi365 chính là kênh YouTube dành cho bạn. Hãy nhấn đăng ký ngay và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Là một người tốt, đừng quên like và chia sẻ video này để mọi người xung quanh bạn sống khỏe mỗi ngày. Hãy cùng Anchi365 chăm sóc sức khỏe cho chồng con của bạn.